Quý vị đang đến với bản tin điểm tin quốc tế phát sóng ngày 16 tháng 12. Thưa quý vị, dù Ấn Độ và Nga có nhiều động thái làm khăng khít mối quan hệ hai nước trước nhiều diễn biến địa chính trị phức tạp, thế nhưng tình hình ở dãy Himalaya vẫn khó lòng hạ nhiệt trước xung đột biên giới Trung Ấn. Theo tạp chí Foreign Policy, Bắc Kinh đã triển khai máy bay ném bom chiến lược ở gần đường phân giới trên dãy Himalaya, ngăn cách nước này với Ấn Độ. Giữa lúc đó, phản ứng của chính quyền Tổng thống Joe Biden ra sao? Phía New Delhi có động thái gì đáp trả? Nội dung chi tiết sẽ có trong phần điểm nóng của FBNC hôm nay. Ấn Độ gần đây đã thực hiện một loạt các thử nghiệm khí tài hạng nặng, bao gồm tên lửa chống tăng, hệ thống ngư lôi hỗ trợ tên lửa siêu âm SMART và tên lửa tầm xa Pinaka Mk2, đánh dấu bước tiến của nước này trong chương trình quốc phòng trước thách thức từ bên kia biên giới. Trong đó đáng chú ý nhất là hệ thống ngư lôi hỗ trợ tên lửa siêu thanh SMART mà Ấn Độ đã thử thành công ở khu vực ven biển Balasore của bang Odisha. Theo Tổ chức Nghiên cứu và Phát triển Quốc phòng DRDO Ấn Độ, SMART được thiết kế để tăng cường khả năng chống tàu ngầm, vượt xa phạm vi hoạt động thông thường của ngư lôi. Hệ thống này sẽ gia tăng sức mạnh của Hải quân Ấn Độ, đặc biệt trong bối cảnh nước này và Trung Quốc vẫn đối đầu trong cuộc chiến tranh chấp biên giới. Foreign Policy hôm 15 tháng 12 cho biết, Bộ Quốc phòng Mỹ bày tỏ lo ngại về việc Trung Quốc gia tăng lực lượng quân đội gần đường phân giới trên dãy Himalaya, ngăn cách nước này với Ấn Độ. Theo tạp chí Mỹ, Bắc Kinh đã triển khai máy bay ném bom chiến lược ở khu vực này vào tháng trước. Trích lời một quan chức quốc phòng cấp cao, Foreign Policy cho rằng chiến lược của Bắc Kinh tương tự với cách thức gây hấn ở những nơi khác trong khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, chẳng hạn như với Philippines. Hồi tháng 11 vừa qua, Philippines cáo buộc tàu hải cảnh Trung Quốc đã cản trở và phun vòi rồng vào các tàu nước này trên Biển Đông. Vụ việc gây căng thẳng song phương đến mức nghị sĩ Philippines đề xuất lực lượng bảo vệ bờ biển Philippines phải dùng vòi rồng để đáp trả. Quay lại mối bất hòa giữa Ấn Độ và Trung Quốc, theo Foreign Policy, nhiều chuyên gia và quan chức vẫn lạc quan rằng New Delhi có thể giữ vững lập trường nhằm chống lại kình địch hàng thế kỷ qua. Ấn Độ là nước đưa ra nhiều phản kháng ngoại giao và quân sự hơn các nước có tranh chấp với Trung Quốc ở các khu vực khác, chẳng hạn như Biển Đông. Trong năm qua, giới chức Ấn Độ đã lưu ý rằng Trung Quốc đã tiến hành hơn 100 cuộc tập trận và tăng cường huấn luyện, điều động số lượng binh sĩ lớn dọc biên giới tranh chấp với Ấn Độ. Đặc biệt, Trung Quốc có lợi thế đáng kể về cơ sở hạ tầng dọc theo đường kiểm soát thực tế. Nước này đã thiết lập các sân bay nhỏ, bãi đáp và các cơ sở lưu trú cho quân lính ở khu vực. Nhà lãnh đạo Tập Cận Bình cũng tìm cách tăng cường quan hệ với Tây Tạng, vùng đệm nằm ở vùng biên giới Trung Quốc giáp với Ấn Độ. Tuy nhiên, các quan chức cho biết Ấn Độ có những lợi thế không kém phần quan trọng, bao gồm cả kinh nghiệm chiến đấu ở độ cao lớn hơn. New Delhi cần tìm cách tận dụng vị trí địa lý và khả năng thích nghi như một biện pháp đối phó với đội quân khổng lồ của Trung Quốc. Theo Foreign Policy, căng thẳng Trung Ấn tạo ra tình thế khó xử cho chính phủ Tổng thống Joe Biden khi cùng lúc đó Nga điều khoảng 90.000 quân tập trung ở biên giới với Ukraine. Hiện không rõ Lầu Năm Góc có xem xét gửi thêm khí tài cho Ấn Độ hay không, nhưng quan chức quốc phòng cấp cao ở Washington cho biết Mỹ đang can dự ở mọi cấp độ với New Delhi. Đặc biệt, Mỹ cũng linh hoạt trong việc chia sẻ thông tin tình báo về các chuyển động của quân đội Trung Quốc với Ấn Độ. Cảm ơn quý vị đã giữ kênh. Tiếp tục chương trình sẽ là phần điểm tin nhanh về chính trường thế giới trong vòng 24 giờ qua. Thưa quý vị, Reuters ngày 15 tháng 12 đưa tin, các chỉ huy quân đội Mỹ ở Thái Bình Dương đã xây dựng một phần mềm có chức năng dự báo cách chính phủ Trung Quốc phản ứng trước những hành động của Mỹ trong khu vực. Theo một quan chức quốc phòng Mỹ, công cụ mới giúp giới chức Mỹ tính toán, xem xét các hành động đã được lên kế hoạch trước 4 tháng. Cũng liên quan đến mối quan hệ bất hòa giữa hai cường quốc kinh tế lớn nhất thế giới, Washington hôm nay, ngày 16 tháng 12 sẽ đưa 8 công ty Trung Quốc, bao gồm nhà sản xuất máy bay không người lái thương mại lớn nhất thế giới DJI, vào danh sách đen đầu tư vì cáo buộc nhân quyền tại Tân Cương. Danh sách này hiện bao gồm 60 công ty và các nhà đầu tư Mỹ bị cấm đầu tư vào các công ty này. Theo Newsweek dẫn nguồn các nhóm quan sát hàng không cho biết, một máy bay trinh sát Mỹ đã thực hiện nhiệm vụ dài hơi dọc theo bờ biển Trung Quốc vào ngày 14 tháng 12. Máy bay không quân Mỹ do thám trên Biển Đông ngay trước thềm các cuộc tập trận bắn đạn thật hoành tráng của quân đội Trung Quốc. Cuộc tập trận có thể nhằm chuẩn bị cho xung đột với Mỹ liên quan vấn đề eo biển Đài Loan. Cũng tại khu vực châu Á, theo một số phương tiện truyền thông, Triều Tiên đã hạn chế đưa các tin tức về những vụ hành quyết do bị cộng đồng quốc tế soi và lên án nhiều trong thời gian vừa qua. Cụ thể, theo hơn 600 cuộc phỏng vấn người đào tẩu từ miền Bắc đang sinh sống ở Hàn Quốc cho thấy, từ năm 2011 tới nay, các vụ hành quyết vẫn xảy ra nhiều, nhưng chính quyền cũng bắt đầu quan tâm hơn tới phản ứng của cộng đồng quốc tế.
Microsoft hôm 14 tháng 12 cảnh báo nhóm tin tặc được chính phủ Trung Quốc, Triều Tiên, Iran, Thổ Nhĩ Kỳ hậu thuẫn đã khai thác một lỗ hổng nghiêm trọng trong phần mềm được nhiều gã khổng lồ công nghệ thế giới sử dụng. Theo Cơ quan An ninh mạng và Cơ sở Hạ tầng CISA, đây là lỗ hổng phần mềm mới nhất được tiết lộ, có thể ảnh hưởng đến hàng trăm triệu thiết bị trên toàn cầu. Danh sách các nhà cung cấp phần mềm bị ảnh hưởng bao gồm những nhà khổng lồ công nghệ từ Cisco, Amazon Web Service đến IBM. Ở một diễn biến khác, Litva hôm 15 tháng 12 đột ngột rút hết nhân viên ngoại giao khỏi Trung Quốc, không lâu sau khi Bắc Kinh hạ cấp quan hệ giữa hai nước vì xung đột trong vấn đề Đài Loan. Theo Ngoại trưởng Litva, ông Gabrielus Landsbergis, nhà chức trách đã triệu hồi nhân viên ngoại giao ở Trung Quốc để tham vấn. Đại sứ quán nước này trước mắt sẽ hoạt động từ xa. Phản ứng trước xung đột giữa Trung Quốc và Litva, Ngoại trưởng Anh Liz Truss mới đây đã lên án Trung Quốc vì bắt nạt quốc gia nhỏ bé bên bờ biển Baltic chỉ vì họ mở rộng quan hệ hợp tác với Đài Loan. Bà gọi đây là hành động không thể chấp nhận được. Tuyên bố của Ngoại trưởng Truss đưa ra sau khi phái đoàn ngoại giao Litva ở Trung Quốc đồng loạt về nước bởi sự quấy nhiễu bằng nhiều hình thức khác nhau của nước chủ nhà. Xin được chuyển sang tình hình ở khu vực khác. Theo một số báo cáo mới của Cục Thống kê Dân số Mỹ cho thấy, các công ty của nước này đã mua hơn 7.700 tấn đạn trị giá 157,9 triệu đô la Mỹ từ Nga chỉ trong 10 tháng của năm 2021. Đây là lượng nhiều nhất từ khi Liên Xô tan rã vào năm 1991. Đáng chú ý là lượng đạn tăng cao kỷ lục bất chấp Bộ Ngoại giao Mỹ tháng 8 công bố đợt cấm vận thứ hai lên Nga, hạn chế mua các loại vũ khí và đạn dược sản xuất tại Nga. Cũng liên quan đến Nga, thưa quý vị, Bộ Quốc phòng Nga mới đây thông báo khinh hạm nguyên soái Marshal Shaponikov đã bắn trúng mục tiêu huấn luyện dưới nước ở biển Nhật Bản bằng tên lửa của tổ hợp chống tàu ngầm mới nhất Odvet. Bộ Quốc phòng nêu rõ, để phóng thành công tên lửa Odvet, Nga đã sử dụng bệ phóng đa năng tương tự, dùng cả cho tên lửa hành trình Onyx và Kalibr. Hôm 15 tháng 12, quân đội Ukraine công bố đoạn video binh sĩ tập trận chống tăng gần bán đảo Crimea mà Nga sáp nhập hồi năm 2014. Động thái này được cho là có thể khiến Moscow sôi máu. Thời gian gần đây, quan hệ Nga-Ukraine tiếp tục căng như dây đàn với các màn điều quân, dàn khí tài răn đe, tập trận và khẩu chiến. Ở một diễn biến khác, trong cuộc điện đàm ngày 15 tháng 12, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã nhận được sự ủng hộ của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đối với yêu cầu phương Tây đảm bảo an ninh cho Nga. Chủ tịch Tập cho biết ông thấu hiểu những lo ngại của Nga và ủng hộ sáng kiến của nước này. Quan chức Điện Kremlin Yuri Yushakov thông tin, hai nhà lãnh đạo cũng chia sẻ chung đánh giá tiêu cực về việc thành lập liên minh quân sự giống như AUKUS của Mỹ, Anh, Úc. Ngoài ra, theo ông Yushakov, Nga cùng Ấn Độ và Trung Quốc sẽ sớm tổ chức hội nghị thượng đỉnh. Được biết, cuộc gặp gần nhất của các nhà lãnh đạo ba nước theo định dạng RIC diễn ra vào tháng 6 năm 2019 bên lề hội nghị thượng đỉnh G20 của Osaka. Tiếp tục chương trình là một số thông tin về dịch bệnh. Thưa quý vị, hôm nay Indonesia trở thành quốc gia Đông Nam Á tiếp theo ghi nhận ca nhiễm với biến thể Omicron. Theo Bộ Y tế nước này, ca bệnh được phát hiện vào tối ngày 15 tháng 12. Hiện còn có 5 trường hợp nghi nhiễm biến thể này, trong đó có 2 công dân Indonesia mới trở về từ Mỹ và Anh và 3 công dân Trung Quốc đang cách ly. Đáng chú ý, mới đây, CEO Paul Burton của hãng dược Moderna cảnh báo một người có thể nhiễm cùng lúc biến chủng Omicron và Delta, tạo điều kiện cho virus hình thành một biến thể mới, thậm chí còn nguy hiểm hơn. Theo ông, việc nhiễm đồng thời hai biến chủng tạo cơ hội cho virus tiến hành tái kết hợp, nghĩa là các chủng virus bắt đầu chia sẻ và hoán đổi gen với nhau. Hiểm họa này đặc biệt lớn hơn ở những người suy yếu miễn dịch, theo ông Burton. Giám đốc Y tế Anh Chris Whitty vào ngày 15 tháng 12 cho biết biến chủng Omicron đặt ra mối đe dọa nghiêm trọng và giới chức đánh giá tình hình dịch bệnh là tồi tệ. Vương quốc Anh ngày 15 tháng 12 ghi nhận hơn 78.600 ca mắc COVID-19 mới, cao nhất kể từ khi dịch bùng phát. Hôm 15 tháng 12, Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh châu Âu ECDC đưa ra báo cáo cho rằng Omicron có khả năng sẽ thế chân Delta trở thành biến thể thống trị châu Âu trong 2 tháng đầu năm 2022. Trước thông tin trên, Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen cảnh báo các thành viên của Nghị viện châu Âu hết sức cẩn trọng. Theo một nghiên cứu từ Đại học Hong Kong, biến chủng Omicron sinh sôi nhanh gấp 70 lần Delta khi xâm nhập vào phế quản của con người sau 24 giờ. Tuy nhiên, nó lại sinh sôi chậm hơn 10 lần trong mô phổi và đó có thể là dấu hiệu cho thấy mức độ nghiêm trọng của bệnh thấp hơn. Thưa quý vị, một số hãng hàng không hàng đầu của nước Mỹ mới đây đưa ra cảnh báo các sóng 5G có thể ảnh hưởng tiêu cực đến an toàn của những chuyến bay, có thể khiến hàng ngàn chuyến bay bị hủy hoặc hoãn mỗi ngày sau khi được áp dụng đại trà từ ngày 5 tháng 1 tới. Ủy ban Quản lý Hàng không Liên bang FAA cũng có chung quan điểm khi lên tiếng lo ngại về các tác động và kêu gọi một số hãng viễn thông cần có những thay đổi mang tính linh động.
Tại Philippines, cơn bão Rai có thể mạnh lên thành siêu bão, sắp đổ bộ vào miền Nam và miền Trung nước này. Hôm 15 tháng 12, cơ quan chức năng Philippines đã bắt đầu sơ tán người dân ở các khu vực nguy hiểm. Hàng chục nghìn người ở ven biển miền Trung và miền Nam đã được di tản đến nơi an toàn. Tại Mỹ, sau đợt lốc xoáy hủy diệt vừa càn quét miền Trung Tây và miền Nam nước Mỹ, hiện quốc gia này lại ghi nhận thêm các cơn vòi rồng mới, đặc biệt nguy hiểm khắp miền Trung. Sức gió cực mạnh đã khiến nhiều tòa nhà hư hại, đường cao tốc phải phong tỏa, xe chở hàng lật úp ở bang Colorado và khu vực Đại Bình Nguyên Bắc Mỹ vào ngày 15 tháng 12. Tiếp tục chương trình sẽ là một số thông tin kinh tế đáng chú ý. Thưa quý vị, tân Thủ tướng Đức Olaf Scholz hôm thứ Ba ngày 15 tháng 12 cho biết chính quyền của ông sẽ dùng 4 năm tới để tinh chỉnh cấu trúc của nền kinh tế lớn nhất châu Âu cho phù hợp với sự phát triển tương lai. Việc cải tổ tập trung đầu tư vào các sáng kiến và cơ sở hạ tầng. Ông Scholz thề sẽ khởi động nhiệm vụ thay da đổi thịt nền kinh tế Đức lớn nhất trong vòng một thế kỷ. Thưa quý vị, hãng hàng không hàng đầu Đông Nam Á là Singapore Airlines mới đây cho biết họ đang có ý định mua thêm nhiều máy bay chở khách cỡ lớn loại A350 do Airbus phát triển. Lý do để đáp ứng nhu cầu vận chuyển hàng hóa và vận chuyển người đang tăng trong thời gian gần đây. Thưa quý vị, hãng dược phẩm Pfizer mới đây cho biết họ sắp vượt qua AstraZeneca về số lượng vaccine cung cấp cho những nước nghèo thông qua cơ chế COVAX của Liên Hiệp Quốc. Có thể điều này sẽ diễn ra vào đầu năm 2022. Hiện AstraZeneca là nhà cung cấp vaccine số 1 cho các quốc gia khó khăn thông qua cơ chế COVAX với 220 triệu liều. Pfizer đứng thứ hai với 160 triệu liều. Quý vị vừa theo dõi phần điểm tin nhanh về tình hình thế giới. Còn bây giờ, từ khóa đáng chú ý trong ngày với hơn 100.000 lượt tìm kiếm là Lewis Hamilton, tay đua công thức 1 với 7 lần giành chức vô địch thế giới. Với những đóng góp cho sự nghiệp thể thao, Lewis Hamilton mới đây đã chính thức được phong tước hiệp sĩ Hoàng gia Anh. Buổi lễ diễn ra tại cung điện Windsor, được chủ trì bởi Thái tử Charles. Kể từ thời điểm này, tay đua 36 tuổi chính thức được gọi là Sir Lewis Hamilton. Anh là tay đua công thức 1 thứ tư được phong tước hiệu này sau Stirling Moss, Jackie Stewart và Jack Brabham. Ngoài những đóng góp cho sự nghiệp thể thao, anh còn có nhiều hoạt động hỗ trợ cho người da màu trong việc hòa nhập với xã hội. Anh đã lập ra Ủy ban Hamilton nhằm giúp đỡ các tay đua da màu và cải thiện môi trường làm việc của họ tại các đội đua. Quý vị đang theo dõi điểm tin quốc tế. Như thường lệ, trước khi kết thúc bản tin hôm nay, hãy cùng thư giãn ít phút với một clip thú vị sau đây. 1.760 đồ trang trí Giáng sinh chính là bộ sưu tập thuộc sở hữu bà Sylvia Pope, tuổi gần 80, sống tại Swansea, Anh. Sau hơn 20 năm sưu tập, hiện tại bà đã có trong tay gần 1.800 chiếc đèn lấp lánh thuộc nhiều loại khác nhau để đón chào mùa Noel năm nay. Theo bà Pope, bất cứ khi nào, bất cứ ở đâu, nếu thấy một món đồ Giáng sinh yêu thích, bà sẽ mang về nhà để dành cho bộ sưu tập. Trong khi đó, ông Adam White cũng được xác nhận kỷ lục thế giới với bộ sưu tập trầm cài áo lớn nhất. Tính đến ngày 2 tháng 12, ông White đã sở hữu tới 7.929 chiếc trầm cài áo. Ông cho biết, mỗi khi đi qua một cửa hàng Giáng sinh nào, chỉ cần nhìn thấy những chiếc trầm cài lấp lánh, ông đều thấy rất cuốn hút và mong muốn lấp đầy bộ sưu tập phụ kiện Giáng sinh đặc sắc của mình. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin điểm tin quốc tế. Chúc quý vị có một buổi tối thật nhiều niềm vui. Xin chào và hẹn gặp lại trong những bản tin tiếp theo trên các nền tảng của FBNC.